些年前，因斗帝血脉枯竭，萧玄萧炎一路过关斩将，终于来，连天地间的能量也一并吞噬。喂，自此易主。 Lúc này, nhìn đám người Lôi tộc, Tiêu Viêm lạnh lùng nói, thời gian không còn nhiều, tất cả các ngươi cùng lên đi. Lời nói của Tiêu Viêm lập tức khuấy động cả quảng trường, khiến các chiến sĩ Hắc Yên quân đồng loạt hò reo cổ vũ. Còn Lôi Vân, hắn trầm giọng đáp, hừ, Tiêu Viêm, ngươi chớ có liều lĩnh, có đôi khi tranh đua miệng lưỡi lợi hại cũng không có tác dụng. Tiêu Viêm vẫn đứng sừng sững điềm tĩnh đón nhận. Thấy vậy, Lôi Động liền thở ra một hơi rồi thản nhiên lên tiếng hỏi, nếu như Tiêu Viêm huynh đệ có yêu cầu như thế, Lôi Vân, vậy thì các người cung kính không bằng tuân mệnh vậy. Ngay khi nhận được sự đồng ý từ Lôi Động, Lôi Vân lập tức hô lớn quát, tốt. Dứt lời, hắn cùng 9 cường giả khác đồng loạt bộc phát khí tức đỉnh phong, cả 10 người nhanh như chớp tản ra vây kín Tiêu Viêm. Lôi Vân quát lớn, Tiêu Viêm, để cho Lôi tộc chúng ta lĩnh giáo thử xem tin đồn kia đến tột cùng là thật hay giả. Dứt lời, hắn lập tức cùng 9 tên còn lại biến đổi thủ ấn, trên miệng hét lớn, Lôi Long sát. Thanh âm vừa dứt, 10 đạo lôi quang khổng lồ hóa thành 10 đầu lôi long, ầm ầm sáng thẳng xuống vị trí Tiêu Viêm, tạo ra một vụ nổ kinh thiên động địa, mặt đất xung chuyển dữ dội, khói bụi mù mịt. Thế nhưng, khi bụi đất tan đi, Tiêu Viêm vẫn thản nhiên đứng thẳng trong bộ áo đen, không hề sứt mẻ hay lùi lại dù chỉ nửa bước. Thấy vậy, đám người Lôi Vân đứng hình, còn Tiêu Viêm, hắn mỉm cười đáp, công kích tạm được. Đập cho hơn chục tên trẻ tuổi của Lôi tộc một trận xong, Tiêu Viêm mới hướng ánh mắt về phía Lôi Động nói, mời. Nghe thế không chậm trễ, Lôi Động lập tức hóa thành tia sét lao tới, ngưng tụ lôi điện đen tuyền thành một cây trường thương quấn đầy lôi hồ và phủ kín thương ảnh về phía Tiêu Viêm. Dù thế công cuồng bạo đến mức khiến đám người Cổ Thanh Dương, Cổ Hình và Cổ Yêu đứng ngoài cũng phải kinh hãi, nhưng mũi thương của Lôi Động tuyệt nhiên không chạm nổi vào người Tiêu Viêm. Nhận thấy thế bế tắc, Lôi Động lập tức thi triển sát chiêu Ma Lôi Vẫn. Hắn cắn đầu lưỡi phun một ngụm huyết sắc chứa lôi điện vào mũi thương, đẩy tốc độ lên cực hạn, rồi phóng thẳng tới yết hầu Tiêu Viêm. Tuy nhiên, toàn lực của đòn đâm chí mạng chỉ dừng lại cách lòng bàn tay Tiêu Viêm chừng nửa tấc. Lôi Động nghiến răng giáng thêm một chưởng vào chuôi thương để phóng ra dòng lôi điện màu đen, nhưng toàn bộ nguồn năng lượng hung hãn này lập tức bị Tiêu Viêm hấp thu trọn vẹn. Sau khi hấp thụ và thôn vệ xong, Tiêu Viêm mới cười gian xảo nói, mùi vị này thật quen thuộc. Dứt lời, Tiêu Viêm chuyển tay thành chảo gạt phăng mũi thương, rồi lướt tới vỗ một chưởng khiến Lôi Động văng ngược ra ngoài chật vật. Đến đây, Tiêu Viêm chỉ mỉm cười nói, đa tạ. Trong lúc Lôi Động vừa tiếp đất, đầy cay đắng và Hắc Yên quân giao hò vang trời, một tràng cười sấm sét bất ngờ vang lên. Sau đó, tộc trưởng Lôi tộc, Lôi Doanh xuất hiện nói, giỏi cho một tiểu tử Tiêu tộc, những tên oắt con này quả thật thua kém người quá xa, nhưng lão phu ngược lại cảm thấy hơi ngứa tay, không biết người có đảm lượng tiếp lão phu một chưởng không? Sự xuất hiện và can thiệp của Lôi Doanh khiến Huân Nhi cùng đám người Cổ Thanh Dương lập tức biến sắc, còn Tiêu Viêm cũng phải nhíu mày trầm tư. Để ép đối phương nhận lời, lão già Lôi Doanh tiếp tục cười lớn nói, yên tâm, tiểu tử Tiêu tộc, lão phu chỉ vận dụng 5 thành công lực, thế nào? Trước sự dồn ép thẳng thừng của tiền bối Lôi tộc, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, sức khoát ôm quyền cất tiếng dõng dạc đáp, Tiêu tộc Tiêu Viêm, xin chỉ giáo. Nghe vậy, Lôi Doanh cười lớn quát, ha ha, tốt, có quyết đoán, khí phách khá giống tên Tiêu Huyền trước kia lắm. Thanh âm lão vừa dứt, không gian trên diễn luyện trường liền chập chờn, rồi hiện ra ba nhân ảnh của Cổ Nguyên, Viêm Tẫn và Lôi Doanh. Thấy Lôi Doanh ra mặt, Huân Nhi không giấu nổi lo lắng, còn Cổ Hoa đứng bên cạnh liền trầm mặt phàn nàn nói, tộc trưởng Lôi tộc đến tột cùng đang làm gì vậy? Bàn về bối phận, hắn cao hơn Tiêu Viêm không biết bao nhiêu, vậy mà ra tay được. Nghe vậy, Huân Nhi liền đáp, có lẽ Tiêu Viêm ca ca có tính toán riêng, hắn sẽ không làm chuyện không nắm chắc đâu. Cùng lúc này, trên võ đài, ở phía Lôi tộc, Lôi Động lặng lẽ lùi bước, trong khi Lôi Vân vừa rút lui vừa lẩm bẩm. Tiểu tử này tuy khá mạnh, nhưng lại không biết trời cao đất rộng là gì. Tộc trưởng là bát tinh đấu thánh, cho dù 5 phần sức lực cũng đủ cường giả thất tinh đấu thánh rồi. Ngươi lặng ngắt cho ta, còn chưa đủ mất mặt hay sao? Nếu các ngươi không cố ý khiêu khích, thì làm sao xảy ra sự tình này? Cho dù Tiêu Viêm tiếp không nổi một chưởng của tộc trưởng, nhưng hắn sẽ không bị tổn thất danh khí. Ngược lại, mọi người sẽ thưởng thức hắn quyết đoán và gan dạ. Cùng lúc này, ở phía xa, trên không trung, Viêm Tẫn nhìn xuống Tiêu Viêm bật cười tán thưởng nói, tên này chính là tiểu tử Tiêu tộc đó sao? Nhìn qua rất được, khí phách không kém Tiêu Huyền khi xưa chút nào. Bên cạnh, Cổ Nguyên cũng cười rồi nói lớn, Lôi Doanh, dùng thân phận của ngươi lại ra tay với Tiêu Viêm chỉ sợ không thích hợp lắm thì phải. Nghe vậy, Lôi Doanh cười lớn đáp lại, ha ha, các ngươi cũng không phải không biết tình hình của ta, giao thủ với ai ta đều không nhìn bối phận, chỉ nhìn bổn sự mà thôi. Nói rồi, hắn quay sang Tiêu Viêm nói, tộc trưởng Cổ Nguyên đã nói như vậy, nếu ngươi cảm thấy có chút nguy hiểm thì có thể thay đổi ý định. Tuy nhiên nghe xong, Tiêu Viêm không hề chùn bước, thản nhiên đối đáp, Tiêu Viêm đã sớm nghe nói tới đại danh tộc trưởng Lôi Doanh, hôm nay được giao thủ ngược lại là vinh hạnh của vãn bối. Lôi Doanh vô cùng hài lòng reo lên, tốt, tiểu tử, tính cách của ngươi hợp với dạ lão phu lắm.
Dứt lời, Lôi Doanh chậm rãi đáp xuống khí tức tỏa ra, khiến toàn bộ đệ tử xung quanh phải giạt lùi vì ngột ngạt. Phía bên kia, Tiêu Viêm cũng lập tức kích hoạt hủy diệt hỏa thể, biến thân thành trạng thái lưu ly đỏ rực, chứa khí tức dung hợp của 6 loại dị hỏa, khiến Viêm Tẫn phải thốt lên kinh ngạc, có khí tức của 6 loại dị hỏa trong ngọn lửa. Không đợi đối phương ra đòn, Tiêu Viêm chủ động tung mình áp suất, cất tiếng nói. Lôi Doanh tộc trưởng, tiếp ta một chiêu thử xem. Dứt lời, trong lòng bàn tay hắn, đóa hỏa liên 6 màu rực rỡ ngưng tụ, bộc phát uy lực ngút trời. Đáp lại, Lôi Doanh cười lớn, ngưng tụ một đạo trưởng ấn đen tuyền từ Lôi Vân vào quát to, đón thử lôi kiếp trưởng của Lôi tộc xem nào. Chỉ trong nháy mắt, hai đoàn công kích kinh khủng khiếp đã thành hình, khiến không trung như bị chia ra làm hai nửa. Chẳng mấy chốc, kinh phong đã làm nơi đây rung động mãnh liệt. Theo tiếng hét của hai bên, công kích từ trên người họ đã liềm phóng về phía đối thủ. Hai nguồn năng lượng va chạm, tạo nên một tiếng nổ kinh thiên động địa, làm rung chuyển cả cổ giới. Tiêu Viêm bị đẩy lùi mấy trăm thước, nhưng thân thể vẫn an toàn vô sự, còn Lôi Doanh cũng phải lùi lại vài thước giữ hư không. Sau khắc đó, không ít người chấn động và kinh ngạc vì cảnh tượng kinh điển ấy. Nhìn Tiêu Viêm, ai ai cũng tỏ ra ngưỡng mộ. Thế nhưng, giữa lúc mọi người bàng hoàng vì Tiêu Viêm đỡ trận đấu kỵ thiên giai cao cấp, Cổ Nguyên nhẹ nhàng phất tay áo triệt tiêu toàn bộ dư chấn xung kích rồi mỉm cười nói: Lôi Doanh, ngươi thi triển lôi kiếp trưởng hình như không chỉ là 5 thành công lực đó. Nghe vậy, Lôi Doanh cười to vô cùng sảng khoái đáp: Ha ha, tiểu tử tốt, quả như không hổ là hậu bối Tiêu Huyền. Tuy nhiên, trong lúc Tiêu Viêm đang cười khổ vì đôi bàn tay bị chấn động đến tê dại, Cổ Nguyên bỗng nhiên thả lỏng hai tay, ngửa mặt lên trời rồi dõng dạc nói: Hồn Thiên Đế, dùng thân phận của ngươi cần gì phải lén lút như thế? Tiếng hô của Cổ Nguyên vừa dứt, toàn trường lập tức chấn động kinh hãi. Nghe thấy cái tên Hồn Thiên Đế, Tiêu Viêm siết chặt nắm đấm, trong khi cổ tộc Tam Tiên đồng loạt lao ra phát lệnh, cổ tộc đề phòng. Ngay lập tức, vô số cường giả cổ tộc xuất hiện, kết hợp cùng các chiến sĩ Hắc Yên Quân vận chuyển đấu khí, dựng lên màn hào quang phòng ngự rực rỡ khắp sân mạch. Viêm Tẫn và Lôi Doanh nhanh chóng bay tới bên cạnh Cổ Nguyên. Sau đó Viêm Tẫn ngưng trọng hỏi: Cổ Nguyên tộc trưởng, chuyện gì xảy ra? Hồn Thiên Đế thật sự đã đến, chẳng lẽ bọn hắn định xuất thủ với cổ tộc? Nghe vậy, Cổ Nguyên không đáp mà tiếp tục nhìn chăm chú vào vùng hư vô. Sau vài phút im lặng đến nghẹt thở, không gian bỗng vặn xoắn thành một vòng xoáy. Một nam tử mặc y phục xám trắng với vẻ ngoài nho nhã như thư sinh bước ra, cười khẽ nói: Ha ha, Cổ Nguyên, nhiều năm không thấy, không ngờ cảm giác của ngươi vẫn nhạy bén như thế. Đi liền sau hắn là hư vô thôn viêm lượn lờ Hắc Viêm cùng hồn tộc Tứ Ma Thánh. Trước sự kinh ngạc của Tiêu Viêm về diện mạo thủ lĩnh hồn tộc, Hồn Thiên Đế thản nhiên lên tiếng hỏi: Ha ha, hôm nay cổ tộc thật là náo nhiệt nha. Cổ Nguyên, Lôi Doanh, Viêm Tẫn, 4 người chúng ta có lẽ đã ngàn năm chưa từng gặp lại rồi nhỉ? Cổ Nguyên lập tức đanh giọng: Hồn Thiên Đế, đây không phải là nơi ngươi nên đến. Đối phương liền cười đáp: Mảnh thiên địa này không có chỗ nào ta không nên đến. Lôi Doanh thấy vậy nghiêm nghị chất vấn: Hồn Thiên Đế, tam tộc linh, thạch, dược biến mất là do hồn tộc của ngươi ra tay. Nhận được câu trả lời đầy vô tình từ Hồn Thiên Đế, có một vài đáp án chỉ cần hiểu rõ trong lòng là được rồi. Lôi Doanh và Viêm Tẫn lập tức xa sầm nét mặt quát: Quả nhiên là các ngươi làm. Tiếp lời, Cổ Nguyên quay sang nhìn nhân ảnh Hắc Viêm phía sau Hồn Thiên Đế nói: Năm đó, vị thôn linh vương cuối cùng của thôn linh tộc hẳn là bị hư vô thôn viêm cắn nuốt đúng không? Mà cũng nhờ đó, hồn tộc phát triển nhanh chóng cho tới bây giờ. Sớm biết như thế, năm đó nên giải quyết ngươi luôn cho rồi. Hư vô thôn viêm lập tức cười quái dị đáp trả: Hắc hắc, Cổ Nguyên, ngươi quá đề cao mình rồi. Năm đó, ngươi có thể đánh bại ta không giả, nhưng muốn tiêu diệt ta thì chưa đủ sức đâu. Cũng nhờ phúc của ngươi, nếu không bế quan ngàn năm, chỉ sợ ta không thể nào đạt tới cửu tinh đấu thánh như ngày nay. Tiết lộ này khiến toàn trường chấn động trước sức mạnh hai vị cửu tinh đấu thánh của hồn tộc. Cổ Nguyên vẫn giữ phong độ thản nhiên đáp: Cửu tinh đấu thánh sơ kỳ mà thôi, nếu lại có cơ hội, ta sẽ phong ấn ngươi vĩnh viễn. Nghe vậy, Hồn Thiên Đế cười khẽ nói: Có lẽ cơ hội đó sẽ không bao giờ tới đâu. Hồn Thiên Đế, hôm nay ngươi đột nhiên đem người tới đây là muốn tiến công cổ tộc chúng ta, nhưng mà nhiêu đây người vẫn chưa đủ. Nghe xong, Hồn Thiên Đế liền gật đầu đồng thuận đáp: À, đúng là không đủ. Nhận thấy sự kéo dài thời gian bất thường, Viêm Tẫn cất tiếng cảnh báo: Cổ Nguyên tộc trưởng, cẩn thận bị chúng lừa. Trong lúc hai bên rơi vào thế giằng co im lặng, Tiêu Viêm liền lướt tới bên cạnh Huân Nhi. Sau lời nhắc nhở cẩn thận của nàng, Tiêu Viêm thấp giọng hỏi: Cổ ngọc của các ngươi ở trên người cổ bá phụ? Huân Nhi chần chờ đáp: Không có, cổ ngọc ở trong từ đường, nơi đó là địa phương phòng ngự xâm nghiêm nhất. Nhìn thấy phần lớn hộ vệ từ đường đều đã bị thu hút ra chiến tuyến bên ngoài qua câu hỏi, cường giả canh giữ từ đường hình như đi ra hơi nhiều. Huân Nhi lập tức biến sắc, đoán chuẩn kế sách dương đông kích tây. Tiêu Viêm liền ngẩng đầu quát lớn xé toang bầu không khí: Cổ bá phụ, cẩn thận cổ ngọc ở trong từ đường. Tiếng hô làm Hồn Thiên Đế lập tức đổi sắc mặt. Cùng lúc đó, hồi còi cảnh báo khẩn cấp từ sâu trong sơn mạch cổ tộc dồn dập vang lên. Tiếp theo đây, một trận chiến cực kỳ khốc liệt cũng bắt đầu. Liệu rằng tập tiếp theo diễn biến sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 215 các bạn nhé. Tập 214 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.